Chơi xe lăn bánh là giỏi cả liệu có những cái ca mà Fuso trên dạng kia mẹ còn hơn Fuso luôn. Fuso anh trước kìa, nó bó đạn dính cà luôn, cảo thì mẹ bứt độ luôn đéo đạn cứ xinh Cả Fuso luôn. mà cái nó cứ cái lốp nó đéo ra luôn. Cái này dễ làm à? Thích hơn. Này thì quốc lộ 14 chỉ có SOS khu vực daksong Hoài Nam. Cái có cái dịch vụ này thôi. Đó. Có cả 24 trên 24. 24 mới đủ đồ. Mấy cái kia thì có này. Lốp hai lốp là văng ra quên. Hai lốp văng luôn rồi. Nó số 027 solo Đắk Lắk. Solo, tem solo. Chín mươi quang, có thể không? Quốc lộ 14. Hai cái này nó liền nhau rồi nè. Nó nuôi đồ đó. Mặc sao không được. Chắc là lâu ngày không mở đã là nó ren vậy thôi. Không phải. Phải không? Nó chạy nóng là cái ca với Nóng cái con tán này nó ăn liền nhau rồi này. Chứ còn nếu mà nó mà rời ra tôi lấy đã lâu rồi. Rồi